Xin chào quý vị đang theo dõi kênh Phong thủy như ý đường. Video sau đây là một câu chuyện huyền sử dân gian, kể về hành trình đặc biệt của Đinh Bộ Lĩnh, từ một cậu bé nghèo đến người khai sáng triều đại đầu tiên của Việt Nam. Nội dung có yếu tố phong thủy, tâm linh, mang tính truyền thuyết và không nhằm khẳng định sự thật lịch sử hay mê tín dị đoan. Tất cả được tái hiện nhằm gìn giữ di sản văn hóa dân gian và khơi gợi những suy ngẫm về trí tuệ, thời vận và bản lĩnh người Việt. Mời quý vị cùng đón xem. Có những khoảnh khắc trong lịch sử không ghi trong sách vở, nhưng lại quyết định vận mệnh cả một dân tộc. Và có những đứa trẻ tưởng như sinh ra từ bùn đất, lại là người được trời đất chọn để khởi đầu một triều đại. Đây là câu chuyện về một cậu bé chăn trâu nghèo khổ, đã lặn xuống đáy đầm thiêng, đặt định số mệnh đất nước. Một câu chuyện trong lịch sử Việt Nam, nhưng nghe như cổ tích. Bối cảnh loạn lạc thế kỷ 10 sau Ngô Quyền, đất nước rơi vào cảnh phân tranh giữa 12 sứ quân. Khổ cực, chiến tranh, mất phương hướng. Người dân không còn niềm tin vào vua chúa, chỉ mong mỏi một thiên tử mới có thể gánh vác Giang Sơn. Đinh Bộ Lĩnh thời thơ ấu, sinh ra trong một gia đình võ tướng. Cha là Đinh Công Trứ, nhà tướng của Dương Đình Nghệ. Sau khi cha mất, theo mẹ về sống ở quê ngoại Gia Thùy, nơi có đầm nước kỳ lạ, được dân làng đồn là Long Huyệt. Đầm nước, không khí âm u, ánh sáng mờ ảo, nơi ai cũng e sợ đến gần. Tuổi thơ Bộ Lĩnh, nghèo nhưng thông minh, gan dạ, hay chơi trò lấy cỏ lau làm cờ, giả làm vua chi tiết sau này đi vào sử sách. Một đêm trăng sáng, một thầy địa lý người Tàu, vốn là cao nhân chuyên tìm đất quý, theo dõi long mạch từ phương Bắc tới Hoa Lư, miêu tả cảnh ông ngước nhìn trời, thấy hào quang đỏ rực từ đầm nước bắn thẳng lên sao Thiên Mã, ngôi sao của đế vương. Ông xác nhận đây là huyệt Mã Hàm, một huyệt long quý hiếm có trong thiên hạ, tụ khí đế vương. Nhưng muốn chắc chắn, phải có người lặn xuống đáy đầm kiểm chứng. Treo bảng tìm người, hứa thưởng bạc, nhưng dân làng ai cũng từ chối vì sợ long thần nổi giận. Chỉ có Đinh Bộ Lĩnh, một cậu bé chăn trâu, bước ra nhận lời. Lần lặn đầu tiên, cảm giác lạnh buốt, tối mịt. Cậu chạm vào một vật thể như đầu ngựa bằng đá. Lần thứ hai, mang theo bó cỏ, đứng trước đầu ngựa, vật đá há miệng ăn cỏ, ứng đúng huyệt quý ngậm cỏ sinh đế vương. Thầy địa lý xác nhận đây chính là huyệt thủy táng Mã Hàm. Ông căn dặn sẽ quay lại sau vài tháng để chính tay thực hiện việc an táng người hợp mệnh. Nhưng cậu bé kia lại không chờ. Khi nghe thầy nói quý ở mồm ngựa, cậu hiểu được rằng thời cơ chỉ đến một lần. Đêm ấy, cậu đã tự gói xương cốt cha mình bằng cỏ non, lặn xuống lần cuối, đặt vào miệng ngựa đá. Từ đó, khí trường vùng Hoa Lư thay đổi. Trời đất yên ổn, cây cối tốt tươi, người trong vùng dần tụ về. Khi thầy địa lý trở lại, chứng kiến một vùng đất đã thành tụ điểm linh khí. Người người quy tụ dưới cờ một cậu bé tuổi 15. Ông than, trời đã chọn người phàm nhân không cưỡng nổi. Từ vùng đất linh ứng ấy, Đinh Bộ Lĩnh chiêu mộ hiền tài, dựng cờ khởi nghĩa. Hành trình dẹp loạn 12 sứ quân với khí thế mạnh mẽ, được lòng dân. Từng trận đánh, từng chiến lược sự kiên định và tinh thần nhân nghĩa dùng binh khiến ông chinh phục các phe phái. Cuối cùng, xưng đế lập nên nhà Đinh, đặt niên hiệu là Đại Thắng Minh Hoàng đế. Lập kinh đô tại Hoa Lư, nơi đặt mộ cha mình. Câu chuyện không chỉ nói về một địa huyệt mà còn là minh chứng cho phong thủy là trí tuệ, người biết quan sát, biết nắm thời cơ. Phong thủy là tâm đức, dám vì cha, vì dân, vì nước mà hy sinh. Phong thủy là thiên thời địa lợi nhân hòa. Câu hỏi cuối cùng đặt ra, liệu số mệnh có thật hay chính bản lĩnh? Sự nhanh trí và quyết đoán mới làm nên lịch sử. Từ một cậu bé lặn xuống đáy đầm, đến một vị vua mở đầu vương triều đầu tiên sau ngàn năm Bắc thuộc. Có thể bạn không cần tìm huyệt quý, chỉ cần tìm đúng bản lĩnh của mình. Xin chúc các bạn một ngày thật nhiều năng lượng. Hẹn gặp lại trong những video sau. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Bấm đăng ký kênh để có thể tiếp nhận thêm nhiều kiến thức mới.